Chào mọi người. Hôm nay mình có một cái mạch này là cái mạch của cái đèn exit. Đấy, nó bị gãy mạch này. Thì hôm nay mình sẽ thử mình thực hiện mình nối mạch này lại, sau đấy rồi mình sẽ phân tích qua cái sơ đồ này nhé. Đấy. Đầu tiên để mà nối được cái mạch này thì các bạn mình sẽ dùng dao này, mình cạo sạch hai cái đầu hai bên cái điểm cần hàn đi. Đấy. Cạo sạch. Rồi, sau khi cạo sạch xong thì bây giờ mình sẽ dùng cái mỏ hàn mình cho tiếp vào hai đầu hai bên. Khi đó các bạn chú ý truyền thông nhé. Rồi. Sau đấy là các bạn dùng cái dây đồng này, cái dây đồng ở quấn ở máy biến áp ấy. Cái dây nhỏ nhỏ đó là được. Mình cạo hết cái lớp ema ở ngoài đi. Rồi, bên này cũng tương tự nhé, bên này cũng tương tự thì các bạn lại cho thiếc vào trong này, cho một ít điện thông mình cho thiếc vào. Cái này để mà sợ nó chập thì các bạn có thể cho như là mình vừa hàn này, chọc hai cái bên vào nhau thì bạn cho ít nhựa thông vào. Đấy, nó sẽ tách ra. Còn nếu mà sợ chập nữa thì các bạn có thể cạo sâu vào trong này. Rồi. Bây giờ mình sẽ cố định hai cái này với nhau. Cái nào mà gần nhau thì có thể là mình sẽ hàn trước hai cái vào nhau trước, xong tí mình câu dây sau. Ví như hai cái điểm này, đường mát này gần nhau này. Đấy, mình hàn để nó nối vào nhau trước. Thế còn những cái điểm nào mà không nối được thì mình sẽ dùng dây. Đây, cái điểm này là khó rồi thì mình sẽ dùng dây này. Thì bây giờ mình hàn cái phần trong này trước. Hai cái này xong. Đây mình cắt ra xong rồi lại tiếp tục cắt cái ngoài nhé. Cái này nó hơi thiếu ít thiếc, mình cho ít thiếc vào như này. Rồi, vậy là mình đang hàn câu được 3 giây. Giờ mình sẽ hàn câu tiếp cái bên này sang bên này. Đây cũng tương tự thôi, thì mình câu thẳng từ cái điểm này vào cái điểm này luôn. Đấy, mình lại cho một ít điện thông nó dính sang bên này. Các bạn cho ít điện thông vào là đẩy được ra. Đấy, thì bây giờ là hàn vào cái điểm này nó khó thì các bạn hàn thẳng sang đây này. Mình sẽ cho ít thiếc vào đây. Rồi, đây mình cắt này đi. Rồi bây giờ hàn nốt cái mối này là xong. Con này là mạch của cái đèn exit, nó dùng một cái pin 1,2V. Sau đấy nó kích lên để chạy cho 5 cái đèn led nha các bạn.
Bởi vì cái nguồn đây, cái pin này là chỉ có 1,2, pin này chỉ có 1,2V thôi, 1,2V 600 mAh, nhưng mà nó sẽ không chạy được cho không chạy được cho đèn led. Chính vì vậy mà nó dùng cái cột cảm để nó kích cái áp lên. Giờ mình hãy cho ít nữa thật là ít tiếp vào đây. Rồi, đây hàn nốt. Sau khi hàn nốt xong, bây giờ mình sẽ thử. Nếu mà ok thì sẽ đổ keo. Cái này thì nó là mạch hạ áp trực tiếp nhé, điện 220 vào đây, sau đó hạ áp qua tủ điện, hạ áp qua tủ điện để làm sáng. Và đấy, bây giờ mình thử xem là được chưa. Sáng rồi nhá bạn nhé. Đấy, vậy là câu là mình đã câu thành công, thì bây giờ nó đang sạc cho cái cục này. Thì bây giờ là mình sẽ kiếm một ít bởi vì cái trên này nó không có cái giữ, chính vì vậy là mình sẽ phải kiếm cái keo mình đổ ở cái mặt trên này và mặt dưới để nó cứng. Đây, sau khi mà xong này nhá, mình sẽ thử lại này, mình rút cái điện ra này. Đấy, thì cái nguồn 1,2V 1,2V ở đây này, 1,2V này nó đã kích cho những cái bóng này sáng lên. Đấy, những bóng này nó đã sáng lên này. Cụ thể là tí nữa mình sẽ đo thử xem điện áp là bao nhiêu, bởi vì mình vừa sạc nên là nó kích được một thời gian ngắn là nó bắt đầu nó hết. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ đổ keo vào những cái vị trí này, những vị trí bị gãy ấy, với cả cái mặt đằng sau này, để nó bảo vệ cái đường mạch này nó không bị gãy hoặc đung đưa nữa. Đấy, thì bây giờ là mình sẽ bắt đầu mình tiến hành đổ keo nhé. Keo ở đây ấy, thì mình sẽ dùng cái keo epoxy này, epoxy 2 thành phần, nó giống như keo gắn đá. Thì cái này mình cũng chỉ cần dùng ít keo thôi, không cần dùng nhiều. Đây là một cái bàn. Đầu tiên là mình sẽ đổ cái keo A ra này, keo A. Sau đấy là cho thêm cái keo B. Hai thành phần này thì tỷ lệ nó là 1:1. Cái này các bạn mua ở ngoài nhiều, nó rơi vào khoảng hai mấy nghìn hay 30.000 đấy. Đó, xong bây giờ bạn dùng cái bàn này của nó, bạn trộn nó lên khi nào nó sang cái màu xám xám. Cái keo này thì nó chỉ mất khoảng mấy phút là nó khô đấy, còn nếu không ấy thì các bạn có thể dùng dạng như keo gắn đá cũng được. Đấy, làm như lý thuyết pha màu, đen pha với trắng thì ra màu xám. Mục đích là cái keo này tí nữa nó khô ấy, thì nó sẽ chết, nó cứng lại, bởi vì cái đường mạch của mình đã bị gãy rồi. Thì bây giờ mình sẽ phải gia cố cái đấy. Đây, vị trí này mình sẽ chát lại. Nếu mà cái mặt này của các bạn mà nó bẩn quá thì mình sẽ phải vệ sinh cái mặt này cho nó sạch đi, chát lên luôn linh kiện. Đấy, cho thêm mặt sau ít nữa luôn, cho mặt linh kiện luôn, cho cả đường mạch. Chỗ này của mình không bị gãy này, để cho vào cả phần chỗ dính vào tay, không để ý tí là dính vào tay các bạn, chỗ cục pin này luôn. Này bị gãy hai nhát. Đấy, xong bây giờ mình cũng lại dính vào đây cho chắc.
Sau khi mà dính xong thì các bạn đợi mấy phút cho nó khô. Chỗ này khả năng mình phải cho thêm một ít nữa, trộn thêm một ít, hơi thiếu một ít. Cái keo này sau khi mà nếu mà trộn vào rồi thì mình không dùng được nữa, nó chết thì không dùng nữa. Nhưng mà bình thường thì các bạn cứ để tách hai cái thành phần này ra thì không bao giờ nó chết. Đây là keo epoxy. Trước cái máy giặt nhà mình nó bị thủng lòng cái nhựa ấy. Mình cũng mua cái này về xử lý, ok nha các bạn. Cái này có thể gắn được cả nhựa. Cái nhựa dưới này nó không ăn là bởi vì là trong cái thành phần nhựa này nó được phủ một lớp silicon rồi, nên là nó không ăn. Còn cái nhựa thông thường như cái bảng mạch này thì hoặc là sắt, cái này có thể gắn được sắt nhé. Nó chết đi, nó tương đối cứng đấy bạn. Rồi, bây giờ mình sẽ cho phần chỗ này. Này nó mới cứng được. Đấy, sau khi mấy xong thì các bạn lại vệ sinh cái bàn chải đi, để lần sau mình sử dụng thì mình vẫn có cái để mình dùng. Còn nếu không có thì các bạn có thể là dùng cái nhựa cái gì đấy mình trộn cũng vẫn ok. Rồi mình để đây tí cho nó khô ấy. Đây là các bạn này, cái keo này sau khi nó khô xong rồi, giờ nó chết này, rất cứng các bạn. Này, mình bẻ cái này nó cong đi đây, nhưng còn cái đoạn này nó cứng ngắt luôn này. Cái chỗ này cũng thế này. Đấy. Nó chỉ cong ở những cái vị trí khác thôi. Keo này nó khô nó chết luôn này. Đấy, keo này có hay cái này nó không dẫn điện các bạn. Keo này không dẫn điện nên là mình hoàn toàn có thể đổ vào cái mạch mà bị gãy để nó hỗ trợ luôn nhé. Đấy. Những cái chỗ này sau khi hàn xong mình nên đổ keo vào thì yên tâm luôn, gần như là sử dụng như bình thường luôn, như chưa có việc gì xảy ra. Video chia sẻ của mình đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Nếu mà các bạn thấy hay hữu ích thì cho mình xin like và subscribe kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.